quay phim đang cho đút cho chim băng xanh ăn chứ gì, cái mỏ nó chu cái như con chim vậy. Cái mỏ này. Trời, cái mỏ chu như chim vậy hả? Chưa, để người ta nuốt vô hết. Cái mỏ phải chu vậy đó hả? Chim mâm rồi ăn chim mâm rồi ăn chim. Sao cái mỏ nó mỗi lần hả cái nó nhọn quắt vậy ta? Sao mỗi lần mà ăn nhả cái mỏ ra chu mỏ ra hàng nhọn quắt vậy hả? Mà đông quá ông ơi, hả nhỏ nhỏ thôi, có cần phải hả về thòn nghe gì không? Sao hả cái mỏ ra nhọn quắt như chim vậy, như con chim con vậy? Kìa chim. Mỏ